Mùa phượng tím Sydney sắp tàn rồi nha các bạn. Và hai tuần vừa rồi mưa khá là nhiều, nhưng mình vẫn tranh thủ đi dạo bộ lúc rảnh. Và hôm nay mình, thực ra cái con chim này nó bé xíu á các bạn, nhưng mà cái tiếng kêu của con bé con kia kìa là mình chú ý, và mình nghĩ đó là con non. Và đây là lần đầu tiên mình nghe thấy cái loài vẹt này nó kêu to như vậy á các bạn. Và tên của loài vẹt này là Red Rum Parrot. Thực ra mình tìm nguồn tiếng Việt thì không có tiếng Việt đấy các bạn, thành ra mình không biết là dịch ra tên tiếng Việt của nó là cái gì. Nhưng mà loài chim này là loài chim đẹp bản địa nha các bạn. Và chúng sống rất là chung thủy, lúc nào cũng đi có đôi. Nhưng mình tin là cái con này là con đang nuôi con non. Và đây là một con Red Rum đực, rất là nhiều màu sắc bắt mắt. Và nó đi đến rất là gần mình luôn đấy các bạn nhìn nhau. Đó là nhìn mình nè. Nhưng mà cái loài này nó khá là nhút nhát như bạn nhé. Thực ra là thường là bạn không đến gần được nó đâu, nhưng mà theo như là cái hình mình quay là nó rất là gần mình luôn. Nhưng mà nó nhát lắm. Bây giờ cái đồ ăn của nó, đồ ăn của nó cái cỏ này nè, đó, cái tẹo cái theo luôn đó các bạn. Và theo những nguồn tiếng Anh thì mình tìm hiểu á, thì cái loài vẹt này là không phải là ở trong danh sách đỏ nha các bạn. Và nó sống khá là thọ, nó sống ở trong chuồng thì khoảng, nó sống trong chuồng á thì được khoảng 32 năm, còn sống ở ngoài tự nhiên á là khoảng 15 năm thôi các bạn nhé. Và đây là một con đực có màu sắc rất là bắt mắt, bên cạnh là một con cái có màu ô liu. Và loài vẹt này là sống rất là chung thủy, đi đâu cũng có đôi luôn đó các bạn. Và chúng đang chơi ở dưới cái cống thoát nước thành phố nơi mình sinh sống. Cảm ơn các bạn rất là nhiều đã theo dõi video này. Hẹn các bạn ở